Đây có lẽ là một trong số những kèo dị nhất mà tôi từng làm, đó chính là so sánh Xiaomi 15T Pro và iPhone 17. Hai chiếc máy thuộc hai phân khúc mức giá khác nhau, nhưng có một điểm chung là cả hai chiếc máy này đều được ra mắt trong cùng tháng 9. Mặc dù vậy, không phải cứ điện thoại đắt tiền hơn thì lại đáng mua hơn, và cũng không phải điện thoại có mức giá thấp hơn thì nó lại có những cái tính năng thua kém so với cả điện thoại đắt tiền đâu các bạn ạ. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm câu trả lời cho một câu hỏi duy nhất. Đấy chính là trong tầm giá 20 triệu thì các bạn sẽ lựa chọn một điện thoại thuộc phân khúc mức giá cận cao cấp nhưng có rất là nhiều những tính năng xôi thịt ở bên trong, từ hiệu năng, camera, pin sạc các thứ, hay là các bạn sẽ cố thêm một tí để lựa chọn một thương hiệu lớn đến từ nhà Apple, đó chính là iPhone 17. Tất cả sẽ được giải đáp ngay sau khi mà các bạn xem hết video này. Còn bây giờ thì mời các bạn bấm like, share và subscribe channel của Somconet để chúng ta cùng nhau bắt đầu vào video luôn nha. Cái điểm đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về mức giá, bởi vì trên thực tế giá của cả hai con máy này nó cực kỳ khác biệt luôn. Đối với Xiaomi 15T Pro ấy, thì cái mức giá của nó ở thời điểm hiện tại còn chưa đến 20 triệu cho phiên bản 12GB RAM và 512GB bộ nhớ trong. Và tất nhiên là mức giá này ở thời điểm hiện tại khi mà các bạn mua đợt đầu ấy thì các bạn sẽ còn được giảm giá nữa, hoặc là các bạn sẽ được tặng kèm loa Bluetooth đến từ nhà Xiaomi. Ngoài ra còn có những cái lợi ích khác, ví dụ như là các bạn sẽ có 3 tháng sử dụng Google AI Pro này, hoặc là 4 tháng sử dụng Spotify hoàn toàn miễn phí luôn. Kèm với đó là những cái chương trình ví dụ như là hỗ trợ trả góp 0% trong vòng 12 tháng, cũng như đi kèm gói bảo hành là 24 tháng. Còn đối với iPhone 17 thì cái mức giá của nó ở thời điểm hiện tại đang rơi tầm khoảng là hơn 24 triệu. Và tất nhiên là ở thời điểm hiện tại ấy, thì nếu như mà các bạn đặt hàng nó cũng sẽ hơi khan hiếm một tí. Vậy nên là chi tiết giá bán cũng như là những cái chương trình ưu đãi dành riêng cho cả hai chiếc máy này thì các bạn cứ kiểm tra kỹ hơn ở cái đường link mà tôi để dưới mô tả video này nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu so sánh đến yếu tố đấy chính là màn hình cũng như là thiết kế của cả hai chiếc máy này. Bởi vì đây là một trong số những yếu tố mà cá nhân tôi nghĩ là cực kỳ quan trọng và có thể là quyết định đến tận là 50% rằng các bạn nên lựa chọn chiếc máy nào. Thì như các bạn có thể thấy luôn là cả hai chiếc máy này màn hình của nó cực kỳ khác biệt luôn. Đối với Xiaomi 15T Pro chúng ta sẽ có một màn hình kích thước rất là lớn đến tận là 6,82 inch. Điều này đồng nghĩa việc là chúng ta sẽ có một cái không gian hiển thị rộng lớn hơn. Nhờ đó thì những cái trải nghiệm khi mà các bạn muốn xem phim này, các bạn lướt TikTok này, các bạn giải trí này, hoặc chỉ đơn giản là các bạn lướt web, các bạn tương tác với cả màn hình của máy này thôi, thì chúng ta cũng sẽ có một cái cảm giác nó đã mắt hơn, nó thoải mái hơn rất là nhiều. Bên cạnh đó thì màn hình của Xiaomi 15T Pro cũng được trang bị rất là nhiều những cái thông số khủng. Ví dụ như là chúng ta có tần số quét cao là 144 Hz, chúng ta có độ sáng cao, chúng ta cũng sử dụng tấm nền là AMOLED. Vậy nên là nếu như mà các bạn đang tìm một con máy mà có màn hình ngon nhất trong phân khúc mức giá dưới 20 triệu thì đó chỉ có thể là Xiaomi 15T Pro mà thôi. Mặc dù vậy, đối với cá nhân tôi thì cái câu chuyện tần số quét 144 Hz ấy thì nó lại không quá quan trọng cho lắm, bởi vì về mặt cơ bản cái mắt người của chúng ta nhìn thì rất khó phân biệt được giữa 120 Hz và 144 Hz. Trong khi đó thì màn hình của iPhone 17 năm nay chúng ta cũng đã có sự nâng cấp lên tần số quét là 120 Hz rồi. Vậy nên độ mượt mà giữa hai con máy này thì cá nhân tôi đánh giá là ngang nhau. Và thậm chí là nếu như mà các bạn để ý kỹ thì cái viền màn hình ở trên cả iPhone 17 lẫn Xiaomi 15T Pro là nó cũng tương đương lẫn nhau luôn. Và với việc con Xiaomi 15T Pro có kích thước màn hình lớn thì đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ phải đánh đổi, đấy chính là nó sẽ có một cái trọng lượng nặng hơn. Do đó là cái cảm giác khi mà các bạn cầm nắm trong thời gian dài, nếu như mà các bạn sử dụng để chơi game hoặc là các bạn sử dụng con máy này ấy, thì rõ ràng là nó cũng sẽ cấn tay hơn rất là nhiều. Trong khi đó ở phía con iPhone 17 thì chúng ta sẽ có một màn hình kích thước nhỏ hơn, đấy chính là 6,3 inch. Và tất nhiên đối với cá nhân tôi thì kích thước 6,3 inch là một kích thước đúng chuẩn là tỷ lệ vàng luôn. Nó không quá nhỏ nhưng cũng không quá to, và nó cực kỳ vừa vặn, đặc biệt là các chị em phụ nữ vốn có lòng bàn tay nhỏ thì khi mà các bạn sử dụng một cái con máy nhỏ gọn như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể dễ dàng thao tác bằng một tay. Tất nhiên là cái không gian hiển thị của nó thì không thể nào rộng lớn cũng như là cho một cái trải nghiệm nhìn nó đã mắt giống như là Xiaomi 15T Pro được. Tuy nhiên bù qua sớt lại thì chúng ta lại có một cái con máy nhẹ nhàng thoải mái, trọng lượng của nó cũng sẽ nhẹ hơn khá nhiều. Vậy nên nếu như mà các bạn sử dụng trong thời gian dài thì các bạn cũng không gặp phải những cái tình trạng ví dụ như là mỏi tay, cấn nhức trong quá trình mà các bạn dùng đâu. Đó là còn chưa kể nha, nếu như mà các bạn nhìn vào thông số ấy thì màn hình của iPhone 17 có một vài những cái thông số hơn, ví dụ như là chúng ta sẽ có độ sáng cao hơn đến tận là 3000 nit. Vậy nên là cái trải nghiệm sử dụng ở ngoài trời ấy thì nó cực kỳ đã mắt. Bên cạnh đó thì Apple còn ưu ái trang bị thêm cả một cái lớp chống chói nữa. Vậy nên nếu như mà chúng ta sử dụng ở ngoài trời trên cả hai chiếc máy này thì các bạn sẽ thấy luôn là con iPhone 17 nó sẽ cho một cái khả năng hiển thị nội dung tốt hơn khá so với cả con Xiaomi 15T Pro. Còn về mặt thiết kế thì đây, như các bạn có thể thấy luôn là cả hai chiếc máy này cũng đi theo hai phong cách cũng như là hai trường phái thiết kế khác nhau. Mặc dù vậy thì điểm chung đấy chính là cả hai chiếc máy này đều có một cái độ hoàn thiện cực kỳ cao cấp luôn. Chúng ta đều có khung viền được làm từ kim loại, đều có phần mặt lưng được làm từ kính. Vậy nên là cái cảm giác khi cầm trên tay ấy, thì nó rất là sang trọng, nhìn nó rất là cao cấp.
nó không hề tạo một cái cảm giác ọp ẹp hay là rẻ tiền một tí nào. Còn về phong cách thiết kế thì như các bạn có thể thấy là iPhone 17 nó sẽ có một cái phong cách thiết kế vẫn được giữ nguyên của iPhone 16, thì đây là một cái điểm gần như là cái điểm nhận dạng thương hiệu rồi. Còn đối với thiết kế của Xiaomi 15T Pro năm nay thì chúng ta cũng đã có cái điểm mới, đặc biệt là cái điểm nhấn ở trong cụm camera. Bởi vì nếu như mà các bạn để ý kỹ thì nguyên một cái khung viền bên ngoài của camera trên Xiaomi 15T Pro thì Xiaomi họ cũng đã đưa thêm một cái đường cắt được gọi là diamond cut ở trên này. Nhờ đó thì nó tạo ra một cái cảm giác đổ bóng nhìn nó cực kỳ bắt mắt, nhìn nó cực kỳ thu hút luôn. Vậy nên đối với những anh em nào thích cái tông màu vàng đồng nhìn nó sang chảnh như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn Xiaomi 15T Pro. Còn nếu như mà các bạn thích một con máy nó đơn giản, nó nhẹ nhàng, có một cái dấu ấn thương hiệu riêng ở trên thị trường ấy thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn iPhone 17 nhá. Bên cạnh đó thì cả hai chiếc máy này cũng sẽ đều được trang bị đầy đủ tất cả những cái tiêu chuẩn chống nước luôn, giúp cho các bạn có thể yên tâm hơn sử dụng trong những lúc trời mưa, đặc biệt là trong cái mùa mưa bão như thế này. Yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về mặt hiệu năng. Thì trên thực tế nhá, hiệu năng của cả hai chiếc máy này đều có những cái ưu điểm riêng. Ví dụ như là với Xiaomi 15T Pro thì chúng ta sẽ có con chip mới nhất và mạnh nhất đến từ nhà Dimensity tính đến thời điểm hiện tại khi tôi làm video này, đó chính là Dimensity 9400 Plus. Và khi mà tôi chấm điểm AnTuTu ấy thì nó có thể dễ dàng đạt con số khoảng hơn 2,6 triệu điểm. Và tất nhiên là với cái điểm số này thì các bạn chẳng ngán ngẩm bất kỳ tựa game nào các bạn ở trên CH Play cũng có thể chơi ngon ở trên con máy này luôn. Thậm chí là năm nay cá nhân tôi cũng đánh giá rất cao cái khoản tối ưu cho những cái tựa game mới. Ví dụ như là với tựa game Delta Force thì các bạn hoàn toàn có thể chơi mượt ở mức là 120 FPS với đồ họa là HD. Nhờ đó thì cái trải nghiệm khi mà các bạn chơi cái tựa game này ấy, thì chúng ta vừa có một cái đồ họa đẹp này mà FPS của nó cũng duy trì rất là ngon. Và hai cái điều này nó song song với nhau thì tạo ra một cái cảm giác khi mà chúng ta chơi game nó vừa đã mắt, nó vừa sướng tay luôn các bạn ạ. Trong khi đó đối với iPhone 17, mặc dù là nó cũng chơi được 120 FPS trên cái tựa game này nhá, nhưng cái đồ họa tối đa mà các bạn có thể để được khi mà bật 120 FPS nó sẽ chỉ dừng ở mức là tiêu chuẩn thôi. Thì rõ ràng là những cái chi tiết ở trong đồ họa với tựa game Delta Force nó sẽ không thể nào đẹp được bằng so với cả Xiaomi 15T Pro. Mặc dù vậy, đối với những cái tựa game nặng hơn, ví dụ như là Genshin Impact ấy, thì iPhone 17 lại cho một cái khả năng tối ưu tốt hơn, bởi vì con máy này các bạn có thể chơi mượt ở mức là 120 FPS. Trong khi đó đối với Xiaomi 15T Pro thì tối đa các bạn chỉ có thể bật được là 60 FPS mà thôi. Thì cái này nó sẽ phụ thuộc vào nhà phát triển cũng như là nhà phát hành game họ sẽ tối ưu cho con chip nào hơn. Thì rõ ràng là nếu như mà các bạn muốn chơi những cái tựa game nặng, những cái tựa game thiên về mặt đồ họa ấy, thì iPhone 17 nó sẽ là sự lựa chọn hợp lý hơn. Còn nếu như mà các bạn muốn có một con máy mà hiệu năng kiểu siêu quái vật, game nào cũng có thể chơi tốt ở max setting theo như nhà sản xuất cho phép các bạn bật, thì Xiaomi 15T Pro lại là sự lựa chọn cực kỳ ngon. Bên cạnh đó, xét về độ ổn định, nếu như mà các bạn có nhu cầu chơi game dài trong thời gian kiểu từ 30 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ, thậm chí là nhiều hơn, thì cá nhân tôi sẽ có phần nghiêng về iPhone 17 nhiều hơn. Bởi vì khi mà tôi chấm bằng phần mềm 3D Max ấy, thì độ ổn định của nó rơi tầm khoảng là hơn 70%. Trong khi đó con số này ở trên Xiaomi 15T Pro thì nó sẽ chỉ loanh quanh tầm khoảng là hơn 62% mà thôi. Và nhiệt độ tỏa ra ở trên con Xiaomi 15T Pro nó cũng có phần nào đấy nóng hơn so với cả nhiệt độ tỏa ra ở trên iPhone 17. Do đó nếu như mà các bạn muốn chơi game ở trên con máy này thì các bạn cứ mang theo một cái sò lạnh hoặc là chơi ở trong phòng điều hòa là sẽ ok nhất. Bên cạnh đó thì cả hai chiếc máy này cũng sẽ đều được trang bị đầy đủ tất cả những cái tính năng AI riêng. Đối với Xiaomi 15T Pro thì chúng ta sẽ có một bộ được gọi là Xiaomi AI, còn đối với iPhone 17 thì chúng ta sẽ có bộ AI với tên gọi là Apple Intelligence. Thì về mặt cơ bản cả hai chiếc máy này với những cái tính năng AI của nó cũng khá là tương đồng đến nhau. Ví dụ như là những cái tính năng liên quan đến chỉnh sửa văn bản này, hỗ trợ dịch này, hoặc là những cái tính năng khi mà các bạn chỉnh sửa hình ảnh thì cả hai chiếc máy này đều đáp ứng được hết. Và đối với iPhone 17 ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể nâng cấp lên phiên bản iOS 26.1 beta thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được Apple Intelligence có hỗ trợ tiếng Việt đàng hoàng rồi. Còn Xiaomi 15T Pro thì với HyperOS 2.0 sẵn của nó thì các bạn cũng đã có thể sử dụng Xiaomi AI với hỗ trợ tiếng Việt đầy đủ 100%. Phần tiếp theo cũng là phần rất là quan trọng, đấy chính là camera. Thì ngay từ cái tên đầu tiên, một bên là Xiaomi 15T vốn có sự kết hợp với cả Leica và một bên là iPhone, thì các bạn cũng biết luôn là cái đối tượng mà camera của cả hai chiếc máy này hướng đến sẽ là hai đối tượng hoàn toàn khác nhau luôn. Vậy nên với những cái bức ảnh mà tôi chụp mà tôi sẽ show cho các bạn ở đây sẽ đều là những cái bức ảnh riêng biệt ở trên cả hai chiếc máy này, và tôi sẽ đánh giá ở trên cả hai máy để các bạn biết được rằng là đâu là cái chất ảnh phù hợp với nhu cầu sử dụng của các bạn nhất nhá. Ở trong điều kiện đầy đủ sáng ấy, thì iPhone 17 sẽ cho màu sắc rất là tự nhiên, ánh sáng thu vào nhiều và độ chi tiết tốt. Cái này thì chị em sẽ khá là thích, bởi vì khi mà các bạn chụp xong thì các bạn có thể dễ dàng chỉnh màu các thông số, ví dụ như là HDR này, độ tương phản này hay là độ bão hòa thì iPhone duy trì một cách cực kỳ cân bằng. Trong khi đó đối với Xiaomi 15T Pro thì theo trường phái khác hoàn toàn, bởi vì con máy này có sự kết hợp cùng với cả Leica. Vậy nên là đối với những anh em nào mà biết chụp ảnh, biết camera, biết đến thương hiệu Leica thì chắc chắn là sẽ thích cái tông màu ở trên con máy này. Điểm đặc trưng của tông màu Leica đấy chính là nó sẽ hơi tối một tí, đặc biệt là phần 4 viền xung quanh. Độ tương phản sẽ được đẩy lên rất là cao, vậy đây là chủ thể
sẽ trở nên nổi bật hơn, vùng tối vùng sáng cũng sẽ hiện lên rõ. Và nếu như mà các bạn muốn hậu kỳ để chỉnh thêm màu ấy thì cũng sẽ khó hơn so với việc là chụp ảnh ở trên iPhone. Xiaomi 15T Pro còn có thêm một cái lợi thế hơn nữa so với cả iPhone 17, đấy chính là chúng ta sẽ được trang bị camera tele 5x và đây là camera periscope đàng hoàng luôn, nên là cái chất lượng chụp ảnh của nó cực kỳ tốt nha. Ảnh cho ra nét căng, kể cả khi mà các bạn chụp xong các bạn zoom lên thêm thì cái độ phân giải của nó vẫn được duy trì khá là tốt. Bên cạnh đó thì cảm biến của camera tele này nó cũng tương đồng với cả camera chính, vậy nên là độ phân giải này, màu sắc này hay là ánh sáng này thì gần như là không khác biệt quá nhiều. Đây cũng là lợi thế rất là lớn cho những anh em nào muốn chụp ảnh ở khoảng cách xa. Còn nếu như mà chúng ta quay video ở trong điều kiện đủ sáng này thì cả hai máy đều làm rất tốt, từ khoảng chống rung, độ chi tiết trong khung hình đều ngon. Đối với camera của iPhone thì cảm giác là độ ổn định của nó sẽ tốt hơn một chút, nhưng mà Xiaomi 15T Pro lại có một lợi thế, đấy chính là các bạn có thể quay video ở khoảng cách xa hơn, thậm chí là các bạn có thể quay video độ phân giải tối đa là 4K 120 fps hoặc tối đa đấy chính là 8K 30 fps. Quá căng. Chuyển sang trong điều kiện thiếu sáng ấy, thì iPhone 17 năm nay làm khá tốt nha, bởi vì máy thu sáng nhiều nhưng không bị noi, xử lý những cái vùng sáng vùng tối khá là tốt, vậy nên là nó sẽ không bị mất chi tiết. Mặc dù vậy cá nhân tôi cảm thấy không thích cho lắm, đấy chính là ảnh ở trên iPhone 17 sẽ đẩy HDR lên khá là cao, vậy nên là nhìn ảnh nó sẽ bị sắc nét quá mức, do đó là nhìn nó cũng sẽ hơi gai gai một chút. Còn đối với Xiaomi 15T Pro khi mà chụp ở trong điều kiện thiếu sáng như thế này thì nó sẽ có xu hướng đẩy sáng lên cao, vậy nên là những cái vùng tối thường nó sẽ bị lệch màu cũng như là xuất hiện noi. Còn vùng sáng thì nhìn rõ, nét căng, nhưng mà nếu như mà các bạn chụp ở trong điều kiện là bóng đèn phức tạp, ví dụ như là đèn đường thì nó sẽ bị flare khá là nặng, ảnh hưởng đến chất lượng chung của hình ảnh. Còn nếu như mà các bạn quay video ở trong điều kiện thiếu sáng thì iPhone 17 cũng sẽ cho khung hình ổn định và ít rung hơn, ít sẽ khung hình hơn, đặc biệt là ở những cái vùng tối. Còn Xiaomi 15T Pro thì sẽ gặp tình trạng này, nhưng mà nếu như mà các bạn quay ở những cái vùng mà nó có ánh sáng tốt một tí thì cả hai máy chất lượng cá nhân tôi thấy là khá là tương đương lẫn nhau. Thậm chí là Xiaomi 15T Pro lại có một lợi thế, đấy chính là các bạn có thể quay zoom được. Đây sẽ là một cái điểm cộng rất lớn cho những anh em nào có nhu cầu sử dụng Xiaomi 15T Pro để mang đi những cái show ca nhạc, những cái concert các thứ, thì việc mà các bạn zoom xa hơn sẽ là một cái lợi thế. Yếu tố cuối cùng mà tôi muốn so sánh ở trên cả hai chiếc máy này đấy chính là thời gian sử dụng pin, tốc độ sạc cũng như là loa. Về pin cũng như là tốc độ sạc thì không cần phải nói, thì các bạn cũng biết luôn là Xiaomi nó sẽ có một cái lợi thế cực kỳ lớn, bởi vì với Xiaomi 15T Pro chúng ta sẽ có viên pin dung lượng là 5500 mAh và công suất sạc nhanh đấy chính là 90W. Trong khi đó đối với iPhone 17 mặc dù là cũng đã có sự nâng cấp so với cả iPhone 16 nhưng dung lượng pin của nó cũng chỉ loanh quanh tầm khoảng là hơn 3600 mAh mà thôi, và công suất sạc nhanh tối đa mà iPhone 17 có thể đạt đến cũng chỉ rơi tầm khoảng là 40W. Thì về mặt lý thuyết cả hai chiếc máy này các bạn hoàn toàn có thể sử dụng thoải mái trong thời gian một ngày vô tư ok luôn, bất kể là những ứng dụng mà các bạn sử dụng hỗn hợp là vừa chơi game, lướt mạng xã hội hoặc thậm chí là quay video này nọ, thì cả hai chiếc máy này vẫn có thể đáp ứng rất tốt cái nhu cầu đó. Tuy nhiên tất nhiên là Xiaomi 15T Pro nó sẽ có lợi thế hơn một tí ở cái khoảng sạc nhanh, bởi vì các bạn chỉ cần cắm sạc thôi, đối với tầm khoảng là 35 cho đến 40 phút là các bạn đã có thể đầy pin ở trên con máy này rồi. Còn đối với iPhone 17 thì các bạn có lẽ phải chờ lâu hơn một tí. Còn về loa thì cá nhân tôi sẽ có phần nghiêng về loa ở trên iPhone 17, nó nghe nó sẽ hay hơn, bass của nó cũng sẽ phần nào đấy trầm ấm hơn. Mặc dù vậy thì loa ở trên Xiaomi 15T Pro thì cũng không hề tệ một tí nào nha. Chắc là nó cũng sẽ chỉ thua một tí so với cả iPhone 17 mà thôi. Nhưng mà bù lại thì âm lượng ở trên Xiaomi 15T Pro lại nghe cực kỳ to và rõ nha. Cực kỳ hợp lý cho những anh em nào mà thường xuyên xem phim cùng với cả người yêu hoặc là cùng với cả bạn bè, ai cũng có thể nghe rõ. Còn iPhone 17 thì loa của nó sẽ bé hơn một tí. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn so sánh, đánh giá và nói cho các bạn nghe về Xiaomi 15T Pro với cả iPhone 17. Thì trong phân khúc mức giá tầm khoảng là 20 triệu ấy thì Xiaomi 15T Pro gần như là không có đối thủ luôn. Tất cả mọi thứ từ camera này, hiệu năng này, pin này, sạc này nó đều làm rất tốt. Tất nhiên nếu như mà chúng ta so với cả iPhone 17 ấy, thì khi mà các bạn muốn mua con máy này các bạn sẽ cần phải cố thêm một tí, thì các bạn cũng sẽ có thêm cái sự bảo chứng đến từ nhà Apple, và cái quãng thời gian khi mà các bạn sử dụng trong thời gian dài nó cũng sẽ ok hơn so với cả Xiaomi 15T Pro, nó cũng sẽ ít bị lỗi thời hơn. Đó là những cái suy nghĩ cũng như là đánh giá cá nhân của tôi mà thôi. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Liệu trong tầm giá 20 triệu hoặc cố hơn một tí thì các bạn có lựa chọn một trong hai chiếc máy này hay không? Hay là các bạn sẽ có sự lựa chọn nào khác? Thì đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau. Nhớ để lại một like, một share, một subscribe đi nhá. Nào không subscribe